Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Chủ đề hôm nay của mình sẽ là nhà soạn nhạc Alexandre Desplat và thế giới thần tiên của ông. Chắc có lẽ ít người biết đến cái tên Alexandre Desplat, nhưng đa số đều biết những bộ phim do ông soạn nhạc. Một vài ví dụ như là The Grand Budapest Hotel, The King's Speech, The Shape of Water hay là Pinocchio. Những bộ phim hàn lâm mang màu sắc huyền ảo. Tuy là một nhà soạn nhạc đến từ nước Pháp, nhưng Desplat luôn tự nhận mình là một nhạc sĩ quốc tế. Ông có dòng máu Hy Lạp của mẹ, sự lãng mạn kiểu Pháp từ ba và tuổi thơ lớn lên tại Mỹ. Do đó, ông có thể hợp tác với nhiều đạo diễn với nhiều thể loại phim khác nhau. Nhưng dù ở thể loại phim nào đi nữa, nhạc của Desplat vẫn có nét riêng và luôn mang lại một màu sắc mơ màng cho bộ phim. Ví dụ như giai điệu chủ đề cho nữ chính trong bộ phim Thiếu nữ đeo hoa tai ngọc trai. Làm cách nào dùng âm nhạc để diễn tả cái ánh sáng lấp lánh của viên ngọc trai trên đôi tai thiếu nữ đây? Để tạo ra được những giai điệu huyền ảo như vậy, Desplat có cách làm việc vô cùng độc đáo. Trước khi sáng tác bất kỳ bản nhạc phim nào, trước tiên ông sẽ tưởng tượng đến màu sắc và hình ảnh trước, rồi từ đó ông mới lựa chọn nhạc cụ tương ứng, rồi sau đó bắt tay vào viết nhạc. Một ví dụ xuất sắc là bộ phim The Grand Budapest Hotel. Bộ phim lấy bối cảnh ở một quốc gia tưởng tượng tên là Dubrovka. Nhấn mạnh hai chữ tưởng tượng. Thì để diễn tả một quốc gia không có thật, trước tiên, ông dựa vào vị trí được miêu tả của quốc gia này. Một quốc gia nằm ở Trung Âu, gần dãy Alps, với một chút ảnh hưởng từ văn hóa Nga. Từ đặc điểm này, ông tiến hành chọn nhạc cụ cho âm nhạc của mình, với đàn balalaika và mandolin tượng trưng cho âm nhạc Nga, giai điệu mô phỏng theo dân ca Thụy Sĩ, với nhạc cụ tiêu biểu là cimbalom. Thì khi kết hợp lại, mình có được một bản nhạc vô cùng thú vị và cũng phù hợp với bối cảnh bộ phim. Trong một phân cảnh khác, khi hai nhân vật chính đến một tu viện bí ẩn trên núi, Desplat sử dụng tiếng chuông cùng với dàn hợp xướng để tạo vẻ linh thiêng. Giai điệu lúc này cũng được lấy cảm hứng từ nhạc của Tchaikovsky để tăng thêm phần kỳ bí. Ngoài nơi chốn ra, nhạc phim của Desplat còn gắn liền với những nhân vật tưởng tượng. Như trong bộ phim Pinocchio, nhạc sĩ chỉ sử dụng những nhạc cụ làm bằng gỗ. Vì theo ông, nhạc cụ gỗ có âm thanh ấm áp và mềm mại, phù hợp với câu chuyện về một cậu bé người gỗ và người cha của mình. Trong đó dễ thương nhất phim có lẽ là bài Ciao Papa, chào ba của Pinocchio, hát khi tạm biệt ba mình. Ciao Papa, mio Papa, time has come to say farewell. For how long will I go? Is it far? No one knows, no one can tell. Một bản nhạc đúng như Desplat mô tả, ấm áp mềm mại với một giọng ca trong sáng dễ thương. Một bộ phim hư cấu khác là The Curious Case of Benjamin Button, dị nhân Benjamin. Bộ phim kể về một chàng trai có cuộc đời lão hóa ngược, tức là sinh ra cậu là một ông lão và trẻ dần cho đến khi mất. Một cuộc đời như vậy thì phải có âm nhạc như thế nào? Cũng bắt đầu từ hình ảnh, âm nhạc của phim là những đoạn được chơi xuôi rồi chơi ngược, như những người lướt qua đời Benjamin. Với hai dòng thời gian khác nhau như vậy, Benjamin thường phải trải qua biệt ly trong mọi mối quan hệ. Một người đàn ông cô đơn, cực kỳ ít nói. Dù vậy, với một giai điệu nhẹ nhàng, buồn man mát,
Desplat đã nói hộ nỗi lòng của người đàn ông có cuộc đời đặc biệt này. Một nhân vật đặc biệt khác là Alan Turing, nhà toán học nhận nhiệm vụ giải mã cỗ máy Enigma của phát xít Đức trong phim The Imitation Game. Desplat đã sử dụng đàn piano, tạo những âm thanh tích tắc như tiếng giải mã cỗ máy, cộng thêm nhịp điệu nhanh để miêu tả độ phức tạp của nó cũng như độ phức tạp tâm lý của Alan Turing. Một bộ phim lịch sử khác cũng được Desplat phù phép là The King's Speech. Nội dung phim kể về một vị vua nói lắp. Làm cách nào để miêu tả một người nói lắp đây? Rất đơn giản, Desplat tạo phần nhạc nền là một giai điệu bao gồm 8 nốt lặp đi lặp lại. Còn phần bề trên cũng là một giai điệu được chơi đi chơi lại với nhiều biến tấu khác nhau. Và như thế, chỉ cần nghe thôi, mình cũng cảm nhận được sự khó khăn trong diễn đạt của vị vua này. Và một bộ phim xuất sắc khác là The Shape of Water, kể về chuyện tình của một cô gái câm và anh chàng thủy quái đến từ Amazon. Để kể một chuyện tình thì dễ, nhưng một chuyện tình dưới nước thì phải kể như thế nào đây? Qua âm nhạc, Desplat muốn miêu tả cái cảm giác dễ chịu khi đắm chìm trong một làn nước ấm áp, và cảm giác đó cũng chính là cảm giác về tình yêu trong phim này. Thì để đại diện cho thủy quái, ông sử dụng một nhạc cụ đến từ Nam Mỹ, đó là đàn bandoneon. Còn để đại diện cho cô gái câm, ông sử dụng tiếng huýt sáo. Tuy cô gái không nói được, nhưng tiếng huýt sáo đã thay cô nói lên khát vọng tự do, lẫn niềm hạnh phúc dạt dào khi yêu. Như Nị cũng thấy, dù là một câu chuyện cổ tích, một đất nước tưởng tượng, một bộ phim tiểu sử hay một chuyện tình không tưởng, Alexandre Desplat luôn biết cách biến bộ phim đó trở thành sự thật bằng âm nhạc. Không có nhạc của ông, cậu bé Pinocchio không thể cất tiếng hát, cũng không có đất nước nào tên là Dubrovka, và cũng chẳng có chuyện tình nào giữa người và cá. Chỉ bằng việc kết hợp các sóng âm, ông đã tạo ra một thế giới mà khán giả, cho đến khi bộ phim kết thúc, vẫn còn lơ lửng đâu đó ở ranh giới giữa thực và mơ, với những câu chuyện ngỡ như mơ mà trở thành thật, và những sự thật lại bỗng hóa thành mơ.